Chào mừng bạn đến với kênh Tách Trà kể chuyện. Lưu ý video được tạo dựng và lồng tiếng bởi AI. Video chỉ mang tính chất giải trí và phục vụ cộng đồng. Chỉ vì một bữa tôi có thể ăn 18 cái bánh bao cừu hành tây, cha tôi lại bán tôi sang nước địch để hòa thân. Thánh thượng không biết đó thôi, đứa con gái này của thần quả thực là ma đói, đầu thai, thần đã chừng này tuổi vẫn còn cẩn trọng nỗ lực. Chỉ sợ mất việc, một bữa nó ăn bằng 3 người, một ngày ăn 4 bữa mà miệng còn kén chọn, không ngon là nổi cáu. Đói quá là nhảy chồm chồm lên còn đòi cắn người, có được đứa con gái này, đáng giá bằng 10 vạn hùng binh. Người đâu? Trọng thưởng. Cuối cùng cũng tống cổ được cái bà cô ăn sạt nghiệp này đi rồi. Thánh thượng lại ban cho nhiều đồ tốt và áo cưới thế này. Ông lại muốn đưa con gái đi hòa thân sao? Người ta thế này không phải là quá mệt sao? Nếu không phải vì hai mẹ con bà, mỗi ngày đi sớm về khuya thiết chiều, tôi có dễ dàng gì không chứ? Cái đồ trời đánh nhà ông bán con gái tôi đi rồi ông còn có mặt mũi mà nói. Ông có biết thắng quốc xa cỡ nào không? Con gái gả qua đó mấy năm mới gặp được một lần. Không sao đâu. Con gả qua đó, biết đâu chưa được mấy năm đã ăn sạt nghiệp Nhiếp Chính Vương rồi, hắn sẽ bỏ con thôi, đến lúc đó con lại về. Nghĩ lại Thẩm Thanh ca ta cũng là đệ nhất mỹ nhân kinh thành. Cầm kỳ thi họa mọi thứ đều tinh thông. Con gái ta sao có thể bị hư chứ? Con gái của Thẩm Thanh ca bà, một bữa còn ăn được 18 cái bánh bao nhân thịt cừu hành tây to tướng. Đồ ăn ở Thắng Quốc có ngon không? Nhiếp Chính Vương phủ có tiền không? Nếu Nhiếp Chính Vương chê con ăn quá nhiều mà bỏ con cứ viết thư cho A cha, không cần con làm gian tế truyền tin tình báo sao? Nếu con muốn thì cứ viết. Ây chà, dù sao trong mắt nha đầu con chỉ có đồ ăn, chắc cũng chẳng truyền được tình báo gì ra hồ. Ta, Phương Nhược Nhược, năm 18 tuổi này, cuối cùng cũng gặp được một cơ hội lưu danh sử sách. Xưa có Tây Thi khéo dùng mỹ nhân kế, ly gián Ngô Vương, bức tử Ngũ Tử Tư, lại có điêu thuyền Trí Dũng song toàn ly gián Đồng Trác Lã Bố. Nay có Phương Nhược Nhược ta, giữ hổ mưu bì, dã lang cộng vũ. Sau này tên của ta đặt cùng Tây Thi điêu thuyền. Đó chính là sự tồn tại của đại mỹ nhân nhất đảng rồi, ha ha ha. Vương gia đúng như ngài dự đoán. Lão hồ ly Phương Túc đó, quả nhiên chủ động dâng con gái lên. Đây là bức họa nữ tử hòa thân mà Cảnh Quốc gửi tới. Cái này. Nữ tử trên bức họa này lại có dung mạo nhường này sao? Lần này Phương Túc, lão hồ ly đó phái nữ tử này không biết có dụng ý gì. Mỹ nhân kế chăng? Tại hạ ngu muội, xin vương gia không tiếc lời chỉ giáo. Lão hồ ly Phương Túc này chúng ta đều đã gặp. Khi còn trẻ cũng coi như mặt như quan thân hình ngọc thụ lâm phong. Khi một mình đi xứ Thắng Quốc, không biết có bao nhiêu nữ tử ném hoa quả tươi. Mẹ của nữ tử này vốn có danh xưng đệ nhất mỹ nhân kinh thành. Dung mạo của nữ tử này, dù nói thế nào cũng chắc chắn vượt qua người thường. Vương gia anh minh, lại có thể từ gia thế suy đoán ra chân tướng, quả thực cao minh. Thú vị, thật thú vị. Nữ tử này còn chưa bước vào Thắng Quốc ta, đã có tâm kế này. Nàng ta chắc chắn nhận định ta sẽ phái người vẽ bức họa của nàng, cố ý đánh lừa thị giác, dùng một bức họa giả mê hoặc chúng ta. Bức họa này là do ai vẽ? Ngươi đã tận mắt nhìn thấy nàng ta rồi sao? Nữ tử này sống ở nội trạch, đại môn không ra, nhị môn không bước, khá là thần bí. Nhưng nghe người trong phủ nói, nữ tử này giống như bánh bao thành tinh. Ngoài ra nữ tử này gặp ai cũng nói, nàng ta nói gì? Nàng ta nói, nàng ta và vương gia biết đâu là đậu xanh nhìn vương bát, nhìn vừa mắt nhau. Tiểu nhân liền dựa vào tưởng tượng vẽ ra bức họa này, cho nên ngươi vẽ mắt nàng ta thành hạt đậu xanh. Vậy bổn vương chính là vương bát sao? Tội của tiểu nhân. Xem ra nữ tử này tâm cơ khá sâu. Đây là tung hỏa mù để đánh lừa. May nhờ vương gia tuệ nhãn như cự, động sát thu hào. Nếu không chúng ta suýt nữa thì trúng kế rồi. Xem ra vương phủ này sẽ náo nhiệt thêm nhiều đây. Tiểu thư, phu nhân lại làm chân giò heo lớn bảo nô tỳ mang tới cho người. Kết hợp làm việc và nghỉ ngơi mới có thể ăn lâu dài. Nhược Nhược nghe nói Nhiếp Chính Vương hắn tâm ngoan thủ lạt, lạnh lùng vô tình, thủ đoạn tàn nhẫn không gần nữ sắc, thủ nhãn thông thiên, không màng tình này, đây đâu phải là đại hội thành ngữ. Nhiếp Chính Vương trong thoại bản, 10 người thì có 9 người là như vậy. Nhược Nhược,
Nếu hắn muốn treo muội lên tường thành, muội hãy treo cổ chết trước cửa phòng ngủ của hắn trước. Nếu hắn cường thủ hào đoạt, muội cứ buông bỏ gánh nặng trong lòng, cứ đối đãi cho tốt. Biểu tỷ, tỷ quên rồi sao? Khi đệ đói phát điên còn khó yên hơn cả lợn ăn Tết. Làm người thật thà, đói quá ta chỉ một đấm là đánh hắn văng vào tường, cậy cũng không ra được. Đúng vậy, suýt nữa quên mất chuyện này. Muội ở bên đó đứng vững chân rồi, nhớ đón tỷ qua chơi mấy ngày nha. Công chúa, hoàng hậu nương nương đặc biệt dặn dò, người hiện nay là công chúa hòa thân cảnh quốc, nhất ngôn nhất hành đều đại diện cho quốc thể, vạn lần không được tùy hứng như ở trong phủ. Bắt buộc phải giữ gìn lễ nghĩa đại, trước khi xuất phát mới ăn 8 cái bánh bao lót dạ. Mới vừa đến buổi trưa, bụng lại trống rỗng rồi. Nếu không phải giữ lễ nghi, ta đã đi tìm đồ ăn từ sớm rồi. Khởi bẩm vương phi, mặt tướng thấy sắc trời không tốt, e là sắp đổ mưa. Chúng ta vẫn nên lên đường càng sớm càng tốt. Sao ngươi không phải là bánh bao chứ? Mặt bánh bao không tốt sao? Ta chính là thích mặt bánh bao. Tướng quân ca ca, huynh có đồ ăn gì không? Ta đói quá. Đồ ăn của người luyện võ, vương phi e là ăn không quen. Không sao, thử xem, thử xem. Còn không có. Ăn xong rồi sao nhanh vậy? Các ngươi ai có đồ ăn, mang qua cho vương phi. Vương phi xin dùng chậm. Đa tạ các tướng quân ca ca, ha ha ha. Tiểu tướng quân, hết rồi. Nhà địa chủ cũng hết lương thực rồi. Ta không chịu được đâu, vương phi này ăn còn nhiều hơn cả lợn nhà ta. Đói điên lên là chạy khắp nơi, còn khó trị hơn cả lợn nhà ta. Vương phi đói quá muốn chạy về nhà, mười mấy người bọn ta mất bao nhiêu sức mới dùng dây trói nàng lại được. Thế này là sao đây? Ngươi có biết mấy ngày nay ta sống qua thế nào không? Một cô nương nhỏ bé có thể làm ra sóng gió gì lớn chứ? Khóc lóc thảm thiết thì ra cái thể thống gì? Để người ta chê cười. Xin lỗi vương phi, làm người kinh sợ rồi. Bụng đói quá. Có đồ ăn ngon. Cái gì bay ra ngoài thế? Mau đưa vương phi trở lại đây. Mũ, vương phi ở đây. Đây là kịch bản gì, nàng trốn hắn đuổi, nàng sải cánh khó bay sao? Động tác nhẹ một chút. Sức lực của các ngươi sao còn lớn hơn cả binh lính. Ái chà mẹ ơi. Nhiều ngày không ăn no, lại vừa lót dạ chút đồ mặn. Chiếc kiệu hoa này lắc la lắc lư hơi buồn nôn. Không thể nôn được, chút đồ mỡ màng này quý giá lắm. Không ổn, càng nhịn càng khó chịu. Thoải mái hơn nhiều rồi, nôn sạch rồi. Lại đói rồi à. Mùi vị gì thế, thơm quá, là đồ ăn ngon, vương phi. Vương phủ đang bày yến tiệc lớn sao, nhiều món thế này, gà rừng hầm hạt xẻ, gan vịt xào, gà tam bôi, canh cá, gà ăn mày, dê quay nguyên con, tôm bóc vỏ xào lá chả long tỉnh. Còn có chân giò heo ta thích ăn nhất. Đây đúng là tiệc buffet mà. Người này là ai? Trông cũng chẳng đẹp đẽ gì. Không phải đến cướp đồ ăn ngon của ta chứ? Ngươi làm gì? Mau thả ta xuống. Ngươi có biết ta là ai không? Ta là vương phi của Nhiếp Chính Vương. Còn không thả ta xuống, sau này đợi Nhiếp Chính Vương chết, trong phủ ta là lớn nhất, ta sẽ mang ngươi đi bán. Thả ta xuống, ta còn chưa ăn xong mà. Đưa vương phi vào trong, rõ. Ăn một chút đi vương phi, lót dạ trước đi, vừa ăn xong tiệc buffet, mấy quả táo nhỏ này thực sự chẳng có vị gì. Vương gia, tại hạ xin từ chức mưu sĩ, tại hạ vô năng.
Tại hạ thật sự không nhìn ra, lão hồ ly Phương Túc đi nước cờ này là có ý gì, thứ cho ta nói thẳng. Vương phi hấp tấp lỗ mãng như vậy, thực sự không giống một gian tế. Có thể Phương Túc muốn con gái ăn sạt nghiệp Vương gia chăng? Hoang đường. Tiểu Lý, gần đây ngươi nói chuyện càng lúc càng kém. Như vậy sao bổn vương yên tâm để ngươi dẫn quân đánh? Chỉ là một tiểu cô nương thôi, có thể làm ăn tốn đến cỡ nào? Đường đường nhiếp chính vương phủ ta lẽ nào lại nuôi không nổi nàng ta? Nữ tử này chân ướt chân ráo đến không ai chỉ dẫn, lại có thể lập tức biết vị trí nhà bếp. Là vì sao? Nàng ta chắc chắn đã chuẩn bị từ trước khi vào phủ đã nắm rõ bố cục vương phủ. Lần này cố tình làm mọi chuyện náo loạn ầm ĩ thế này, chẳng qua là trò đánh lừa thị giác, giấu đi thân phận gian tế, nhìn thấu mưu lược. Vương gia quả là không gì không biết. Chỉ không biết vương gia định ứng phó với mỹ nhân kế này ra sao. Không có gì khác, tương kế tự kế. Sao người này có chút quen mắt? Càng nhìn càng giống tên thị vệ ban ngày xách cổ ta. Sao thế, nhìn ta như vậy làm gì? Vương phi của ta. Không có gì. Chỉ là hôm nay nhìn thấy một người lớn lên hơi, giống người, trời không còn sớm nữa. Vương phi vẫn nên sớm nghỉ ngơi đi. Nhanh vậy sao? Ta còn chưa ăn cơm tối mà. Ăn no quá Vương gia, ngủ thôi. Vương phi nghỉ ngơi sớm đi. Bổn vương còn công sự. Tuyệt quá, một mình ngủ trên chiếc giường lớn êm ái. Quá đã, hôm nay đưa nàng đi diện kiến thánh thượng. Cữu cữu, mẫu hậu không cho cháu ăn cơm. Cháu đói đến gầy đi rồi này, vẫn nên ăn ít lại thôi, cháu béo thành quả bóng rồi. Cữu cữu, cô ấy là công chúa của cảnh quốc sao? Phải, bệ hạ, cháu có tài nghệ gì không? Cữu cữu của cháu tinh thông lục nghệ văn võ song toàn. Cháu giỏi ăn. Cháu không tin, cô trông đâu có béo. Cháu béo thế này mà còn chẳng ăn được bao nhiêu. Bệ hạ, sáng nay người đã ăn 4 cái bánh bao thịt rồi. Ha ha ha, đúng vậy. Hoàng cung này có ngự chủ. Các món ăn ngon trên thiên hạ đều có thể được ăn chứ. Nếu bệ hạ không tin, có thể tìm người thi với ta. Ta đi gặp Thái hậu, cháu cùng chơi với tỷ tỷ này đi. Ta đi trước đây, đợi ta quay lại. Đi, chúng ta tới Ngự Thiện phòng. Đồ ăn ngon, ta tới đây. Tỷ đang làm gì vậy? Không vận động giãn gân cốt thì sao mà ăn uống thả ga được? Wow, đây là bí quyết của người sành ăn sao? Cuộc thi ăn bánh bao bắt đầu. Bánh bao cừu hành tây món yêu thích của ta, chỉ là nhỏ hơn bánh bao của tướng phủ một vòng. Chút tài mọn. Cao thủ không bao giờ hấp tấp. Thần bánh bao hãy ban sức mạnh cho con. 32 cái, phá kỷ lục rồi. Chúng ta là quán quân. Trời ơi. Thế này cũng quá ăn khỏe rồi. Tỷ lợi hại quá. Có muốn giữ ta lại trong cung chơi cùng người không? Nhưng cô đã gả cho Cữu Cữu rồi. Nếu cô chơi với ta, vậy làm sao đây? Đương nhiên là ban ngày chơi với người, ban đêm chơi với Cữu Cữu của người. Được, quyết định vậy đi. Xem ra ta rất có tiềm năng trở thành một gian tế lưu danh sử sách. Đi thôi, chúng ta đi tìm Cữu Cữu nói rõ. Đây là bài tập cháu viết sao? Xem ra chưa làm bài tập bị bắt tại trận rồi. Tỷ, ta sợ. Còn chưa lại đây chịu phạt. Chú không thể đánh trẻ con. Trẻ con cũng có lòng tôn nghiêm. Vậy đánh nàng. Vậy vẫn là đánh nó đi. Phương Nhược, đồ phản bội. Sợ quá, con chưa ra ngoài. Nàng cũng muốn bị đánh à? Ta đi ngay. Thật tàn bạo. Nhìn mà mông ta cũng cảm thấy nhức nhức. Tỷ, Cữu Cữu. Cậu ấy dữ quá. Trẫm có phải vô dụng lắm không? Chỉ biết ăn. Cữu Cữu bằng tuổi trẫm, đã thuộc lầu tứ thư ngũ kinh, thông hiểu đạo lý trị quốc rồi. Bệ hạ, trời sinh ta ra ắt có chỗ dùng. Nếu người là chim, tại sao người phải so bơi lội với ba chứ? Đi, ra khỏi cung rồi. Tỷ tạm biệt. Ba Cữu Cữu tạm biệt. Quyền thế của nhiếp chính vương lại lớn như vậy, có thể đánh đòn hoàng đế nhỏ.
Tình hình phức tạp hơn ta nghĩ. Nhưng ta lại đã hứa với A Phụ, viết thư cho ông. Nhiếp Chính Vương và Hoàng đế nhỏ có vẻ không hợp. Đến mức động tay động chân rồi, viết thế này có vấn đề gì không? Không vấn đề. Giúp ta gửi bức thư này về tướng phủ Cảnh Quốc, giao cho cha ta. Xong rồi, an tâm đi dùng bữa trưa thôi. Vương gia, Vương Phi phái người gửi thư về Cảnh Quốc rồi. Nhanh như vậy đã bắt đầu truyền tình báo rồi sao? Xem thử viết gì. Nhiếp Chính Vương và Hoàng đế nhỏ không hợp. Vương gia ngài xem. Đây là ý gì? Nữ nhân Phương Nhược Nhược này thật không đơn giản. Nàng ta chắc hẳn đã lường trước, cố ý thả chút thông tin giả để trêu đùa chúng ta. Nàng ta trong phủ chắc chắn có nội ứng. Phải tìm cách thử xem. Có rồi, Có người đang chửi Nhiếp Chính Vương. Ta xưa nay thích xem náo nhiệt, nhất là náo nhiệt của người quen. Lục soát kỹ vào. Chuyện gì vậy? Có kẻ nhục mạ vương gia, bọn ta đến bắt, có chuyện này sao? Ta giúp các ngươi tìm. Tìm nãy giờ cũng không thấy. Các ngươi tự tìm đi. Trong hoa viên không có người khác. Các ngươi đang nghi ngờ ta sao? Đưa đi, nhốt vào từ đường. Các ngươi quả nhiên là nhầm rồi. Ta chỉ đi xem náo nhiệt. Vương gia, ta chỉ đi xem náo nhiệt, không phải ta hét. Kẻ nghe và kẻ hét cùng tội. Nhốt vào từ đường 3 ngày. Chỉ cần đưa cơm chay vào. Nhiếp Chính Vương là đồ khốn nạn hừ. Định dùng cơm chay để làm ta đói sao? Quá ngây thơ. Ta đói quá chỉ biết bay nhảy trên mái nhà thôi. Ủa, thư phòng sao vẫn còn sáng đèn oa? Nhiếp Chính Vương cầm roi da nhỏ, dưới đất quỳ một nam nhân ở trần. Ngươi trúng tên độc xong vẫn luôn không thuyên giảm. Cách này thần y nói tuy hiệu quả, nhưng cuối cùng không thể trị tận gốc. Thuộc hạ sống được đến hôm nay đã coi như may mắn lắm rồi. Gai độc nhiều làm nghẽn huyết mạch. Chủ tử, Vương Phi dường như biết khinh công, bọn ta vừa đổi ca là nàng biến mất. Đi đến từ đường. Đây là muốn thả ta ra sớm sao? Vương gia, Vương Phi chỉ là chảy xước nhẹ, đắp thuốc vài ngày là khỏi. Xin lỗi. Đường Nhiếp Chính Vương lại ra tay đánh một nữ nhi yếu đuối như ta. Đây rốt cuộc là sự suy đồi của đạo đức hay là sự thiếu vắng của chân lý? Xin lỗi. Chuyện này là lỗi của bổn vương. Bổn vương bồi tội với nàng. Sau này nàng muốn ăn gì thì ăn nấy được không? Được rồi, ngài về đi. Ta muốn ngủ rồi. Đây cũng là phòng ngủ của bổn vương. Vậy ngài ngủ bên này. Nhà người ta đều là thê tử ngủ bên ngoài. Tiện cho buổi sáng hầu hạ phu quân mặc y phục. Ta nói cho ngài biết, ngài dám làm ồn ta ngủ ta sẽ giết ngài. Nàng từ nhỏ đã ăn khỏe thế sao? Đúng vậy, cha ta nói ta là ma đói. Đầu thai, sinh ra một người được cắt cử 4 nhũ mẫu. Nhũ mẫu thay phiên nhau cũng không cho bú xuể. Vậy sao nàng cứ ăn mãi mà không béo? Trên người ta thịt nhiều lắm đó. Nhưng khung xương của ta nhỏ, vì thế nhìn không ra. Đúng rồi, ngài tên là gì? Nàng ngay cả phu quân mình tên gì cũng không biết. Ngài nói hay không? Không nói ta sẽ đặt tên cho ngài đó. Tiêu Hoán. Biết rồi, ta ngủ trước đây. Thật sự không biết võ. Ta xoa nắn thật nhiều. Sờ nắn cả nửa ngày cũng không sờ thấy nội lực. Xem ra thực sự không biết võ công. Nhưng xúc cảm không tệ. Mềm mại trơn tru. Lẽ nào lão hồ ly Phương Túc này gửi con gái qua thật sự chỉ vì ăn sạt nghiệp bổn vương? Ta đã nói rồi mà, nàng ta căn bản không có mục đích nào khác. Ha ha ha, bay cao chút nữa. Tỷ tỷ đợi ta với. Ôi phí mất cái diều đẹp thế này. Này, đây chẳng phải là huynh đài cởi trần bị đánh sao? Hey, vị tiểu ca này. Có thể giúp cô nhi quả phụ chúng ta lấy diều xuống được không? Người này là hảo huynh đệ của Cữu Cữu. Ta hiểu, hảo huynh đệ kiểu thản nhiên cởi đồ đó sao? Hey.
Cô nhi quả phụ. Cô không phải là vương phi của Nhiếp Chính Vương sao? Thực ra ta là quả phụ. Cho cô này. Cảm ơn tiểu ca, ha ha ha. Con biết rồi, tên của Nhiếp Chính Vương là Tiêu Hóa, hắn cao 1 thước 87. Cởi giày thì không biết. Hắn là cữu cữu của hoàng đế nhỏ, nghi ngờ có nam sủng. Con gái tận mắt nhìn thấy, hơn nữa hắn còn có sở thích không thể cho ai biết. Hắn có lẽ không thích phụ nữ. Con gái ở đây có hơi giống Thủ Tiết Sống. Cha à, cha giúp con tìm một tên đầu bếp đẹp trai đưa qua đây. Làm phiền cha nhé, nhất định phải tự tay giao cho cha ta đó. Đừng nhìn, cay mắt. Vương gia, ngài có muốn tìm thần y xem lại bệnh đa nghi không? Ha ha, vương gia, vị vương phi đó của ngài thật thú vị. Nàng ta nói mình là quả phụ, ha ha ha. Quả là tinh lực quá dồi dào. Từ hôm nay trở đi, hai người các người mỗi ngày đến đây đọc sách. Nó học thì thôi đi, sao ta cũng phải học? Ta khó khăn lắm mới tốt nghiệp được, tại sao lại phải học tiếp? Vì nàng không biết xấu hổ a. Ngài ăn nói hàm hồ gì thế? Ta không mặc quần áo lượn khắp phố hay là đi vụng trộm. Ta là một cô nương trong sạch tử tế, là con gái của đại mỹ nhân nhất nhì kinh thành đó nha. Nàng học hay không, thực ra ta quả thực nên đọc thêm sách. Đáng tiếc luôn không tĩnh tâm lại được. Đa tạ vương gia cho ta cơ hội này, không có cốt khí, cháu thì hiểu gì. Nó còn nhỏ bị cữu cữu đánh là có thể thông cảm. Ta chừng này tuổi rồi, ta không cần thể diện sao. Hoa, món thịt kho tàu này trông ngon quá. Vương phi nếm thử xem, vừa mới ra lò đó. Quá ngon luôn, vẫn là cha ta hiểu ta. Sao mỗi lần tâm sự với ngài, phía sau luôn có cảm giác lạnh lẽo, hơi rợn người. Đồ ăn Tiêu Hoán làm quá khó ăn, ta đều gầy đi rồi, phải xuống bếp lén ăn chút để bù đắp lại. Đi làm gì? Đi ăn vụng. Ngươi là ai? Thả ta xuống. Nói ta biết, nàng có phải là gian tế không? Ta không phải. Hừ. Nàng có biết gian tế sẽ có kết cục gì không? Chặt đứt gân tay gân chân, treo trên tường thành thị chúng. Ta không phải, ta thực sự không phải gian tế. Ngươi vẫn còn là trẻ con. Đúng vậy, ta vẫn còn là một đứa trẻ. Đứa trẻ hư, ta trừng phạt nàng thế nào còn nhớ không? Ta thế mà lại nhìn lầm. Lão hồ ly Phương Túc này, đơn thuần chỉ là vì gả con gái hắn đi. Phương Nhược Nhược quả thật rất ăn khỏe. Ăn đến mức tròn vo, ấm áp, giống một con mèo cam béo. Chỉ có một điểm không tốt, luôn sợ có ngày nàng bị tên đầu bếp nào dụ đi mất, vì thế ta đành phải khổ luyện chủ nghệ. Đáng tiếc thuật nghiệp hữu chuyên công. Ta làm không tốt. Ta thừa nhận ta có khuynh hướng cuồng kiểm soát, nhưng cái bánh bao nhỏ mềm mại núng nính thịt này, ai mà không thích chứ? Nàng còn treo trong phòng ngủ Tây Thi, bức họa của điêu thuyền. Đây là có ý gì? Nàng không phải nghĩ, nhìn bức họa lâu rồi sẽ lớn lên giống vậy chứ? Ta vẫn thích chiếc bánh bao nhỏ châu viên ngọc nhuận, khi làm chuyện xấu mắt đảo lia lịa. Nắm bàn tay nhỏ bé cũng ấm áp vô cùng. Quá gầy thì không tốt. Bánh bao nhỏ khóc lên âm thanh nghẹn ngào, đau thì chỉ dám hức hức thút thít. Bánh bao nhỏ đáng yêu thế này, sao có thể khiến người ta không thích? Cháu phát hiện sau khi Cữu Mâu tới, cậu đã hoạt bát hơn không ít, trước kia cậu luôn lạnh lùng. Hết cách. Cữu Cữu gánh vác trách nhiệm thực sự quá nặng nề. Mấy năm nay bên cạnh cậu bắt ra không ít gian tế. Có kẻ đến từ nước địch, cũng có người của mình, nhưng Cữu Mâu chắc chắn không phải gian tế. Trong mắt Mâu chỉ có đồ ăn. Có thể còn có cả A cha A nương của Mâu nữa. Nghe nói vài ngày nữa sẽ về nhà mẹ đẻ một chuyến.
Bây giờ trong mắt chắc cũng có Cữu Cữu và cháu rồi nhỉ. Về điều này cháu tỏ ý nghi ngờ. Cữu Mâu khóc lóc ỉ ôi tới hoàng cung rồi, quả quyết gạch tên Cữu Cữu đi. Cữu Cữu lạnh mặt tới rồi, mang cho Cữu Mâu món mứt quả Mâu thích ăn nhất. Hai người lại tay trong tay về rồi. Vẫn là nên thêm Cữu Cữu vào lại thôi, ta biết ngay mà. Vương Phi đơn thuần chỉ bị đưa tới để ăn sạt nghiệp Vương gia, nhưng Vương gia cứ khăng khăng không tin. Đó là ngày ấy chưa từng nhìn thấy lúc Vương Phi đói đỏ mắt trên xe ngựa. Đầu tiên là nước mắt lưng tròng đáng thương van xin, sau đó bước vào trạng thái điên cuồng, sức lực lớn kinh người. Người như vậy, sao có thể là gian tế tâm tư kín kẽ được? Nhìn như vậy, mưu lực của ta vượt xa mưu sĩ. Hừ. Mưu sĩ chỉ biết vuốt mông ngựa.